đến với kênh Online 24 giờ TV. Chúc các bạn có những thông tin thật thú vị và những giây phút thoải mái cùng với chúng tôi. Đừng quên đăng ký kênh cũng như bấm vào nút chuông bên cạnh để không bỏ lỡ bất cứ tin tức gì. Còn bây giờ, xin mời quý vị sẽ đến với những tin tức hot nhất trong ngày. Khoảnh khắc đáng yêu rắc lúng túng trao nhầm nhẫn chú rể cho cô dâu Hoàng Oanh. Khoảnh khắc vụng về của chú rể khiến mọi người bật cười thích thú vì quá đáng yêu. Sáng 1 tháng 12, lễ vu quy cô dâu Hoàng Oanh cùng chú rể Jack Cole đã chính thức diễn ra sau bao ngày chờ mong của người thân và đông đảo bạn bè thân thiết. Từ rất sớm, dàn phù dâu xinh đẹp Ái Phương, Hoàng Yến Chi Bi, Minh Thảo, em gái và bạn thân Hoàng Oanh đã có mặt để hỗ trợ cô dâu sắp xếp mọi thứ. Jack xuất hiện cùng dàn phù rể điển trai chuẩn soái ca bên cạnh gia đình không lâu sau đó. Tuy là người nước ngoài nhưng anh chàng vẫn rất tâm lý, diện bộ áo dài đỏ truyền thống bên ngoài sơ mi để thực hiện các nghi lễ cùng vợ. Vừa xuất viện nhưng Jack vẫn rất tươi tắn, anh liên tục nở nụ cười với mọi người xung quanh. Sau đó cả hai cùng làm lễ trước bàn thờ gia tiên với sự chứng kiến của gia đình hai họ. Bố của Jack và bố của Hoàng Oanh đại diện phát biểu chúc phúc cho cặp đôi, đồng thời thể hiện sự ngưỡng mộ trước một tình yêu xa bền vững ngọt ngào đến thế. Chú rể cũng gửi lời cảm ơn gia đình vợ đã đón tiếp nhà trai rất nồng hậu, cùng những tình cảm ấm áp mà anh đã nhận được khi về đến Việt Nam. Cô dâu Hoàng Oanh hạnh phúc bày tỏ mong muốn chú rể hứa yêu thương và chăm sóc mình suốt đời khi Jack mỉm cười đồng ý và trao cho vợ những lời thủ thỉ ngọt ngào, khiến nữ diễn viên cùng dàn phù dâu bật khóc vì xúc động. Có lẽ chính vì quá cảm xúc nên khi trao nhẫn, cặp đôi đã trao nhầm cho nhau khiến mọi người bật cười vui vẻ. Sau khi hoàn tất các nghi thức truyền thống, vợ chồng Hoàng Oanh dành thời gian chụp ảnh bên gia đình và bạn bè. Cặp đôi gửi lời cảm ơn đến mọi người đã luôn yêu thương cũng như ủng hộ tình yêu của họ. Vừa qua, hôn lễ chính thức đã được diễn ra tại một nhà hàng ven sông thuộc quận 7.